Dehors, en dehors. Tiếp theo thì cái quá trình myelin hóa này sẽ đi ra phía ngoài, từ trong ra ngoài. Elle s'étend d'arrière en avant. Và theo chiều là từ trước ra sau, từ sau ra trước. Donc là, il y a une bonne partie de la substance blanche qui est myélinisée, mais pas tout. Hein. Là, on voit par exemple qu'en T2, c'est pas myélinisé dans les régions frontales, et puis dans les régions postérieures ici. Ở khoảng 6 tháng tuổi thì cái quá trình myelin hóa nó cái vùng bao trong là nó đã myelin hóa rồi, nhưng mà cái vùng khác ở phía trước là vùng trán này thì vẫn còn trên T1 nó vẫn còn đen, phía trần cũng thế, trên T2 thì vẫn còn trắng, nó ngược lại nó đúng. Vers l'âge de 2 ans, c'est presque entièrement myélinisé. Và khi đứa trẻ đến 2 tuổi thì gần như là quá trình myelin hóa đã hoàn thiện. Trên T1 thì chất trắng là màu trắng, trên T2 là chất trắng là màu đen. Souvent, il reste des petites zones là, en arrière et au-dessus des ventricules qui ne sont pas encore myélinisées. C'est les zones qui se myélinisent en dernier ici. C'est pas pathologique. Và có một cái phần nhỏ chất trắng ở phía sau của sừng chẩm, nó bên hai bên là nó không myelin hóa. Chez l'adulte, c'est on voit plus. Chez l'adulte, on voit plus, mais chez l'enfant, même après 2 ans, on peut voir encore un peu. Cái vùng chất trắng phía sau sừng chẩm, nó bên hai bên này nó ở 2 tuổi nó chưa hoàn thiện, nó vẫn còn chưa myelin hóa hoàn toàn, mà nó có một cái tăng tín hiệu một chút, thì cái này cũng là bình thường thôi. Và ông nói là cái này chỉ ở gặp ở trẻ nhỏ thôi, còn nếu mà ở người lớn thì là bất thường. C'est bon? C'est clair. Em hỏi. Il a 2 questions. La première question, c'est dans le cas de hypoxygène, anoxie, pourquoi le cervelet, il n'y a pas de lésion? C'est pas la même vascularisation. La physiologie de la perfusion dans la fosse postérieure, c'est pas la même que les tissus tentoriels. C'est pas le même réseau vertébro-basilaire et carotidien. C'est pas la même physiologie. Cái câu hỏi là tại sao trong tổn thương thiếu oxy mà cái vùng tiểu não thì nó lại không tổn thương, còn toàn phần còn lại thì tổn thương, là ông trả lời là cái vùng cấp máu của hai cái phần này hoàn toàn khác nhau. Cái vùng tiểu não hố sau là cấp máu ở động mạch thân nền, nó không liên quan gì đến động mạch cảnh cả. Le tronc cérébral et le cervelet, c'est des choses qui sont développées plus tôt dans l'évolution chez l'animal, dans des dinosaures, tout ça, l'homme préhistorique. Chez l'animal, le cervelet et le tronc cérébral, ils sont développés plus tôt, c'est plus résistant, ça c'est plus adapté au stress que les hémisphères cérébraux qui sont développés plus tard dans l'évolution. Về mặt phôi thai thì ông nói là cái vùng tiểu não là cái vùng phát triển trước, cái vùng này nó có cái thích nghi và cái chống đỡ tốt hơn cái vùng phát triển não sau. Dans la lésion anoxie, sur la séquence diffusion, quand lésion est restrictée, hypersignation diffusion, est-ce que cette zone pouvoir sauver? Partiellement, hein, c'est quand même de mauvais pronostics, mais les lésions en diffusion, parfois elles régressent en partie. Même chez l'adulte d'ailleurs, hein, on peut avoir des AVC avec des lésions blanches en diffusion, noires en ADC. Depuis qu'on fait la thrombectomie, parfois on voit que les lésions peuvent récupérer. Ông nói là vẫn có thể hồi phục được, nhưng mà chỉ một phần thôi. Ở trẻ con cũng như người lớn, đối với trường hợp tắc mạch mà sau khi loại bỏ huyết khối ấy, thì nó cũng có thể hồi phục, nhưng mà chỉ hồi phục một phần thôi. Rõ, ok. C'est clair. Merci. Sur l'échographie transfrontalienne, vous montrez la mesure de dilatation de ventricule. Comment ces dilatations sévères et il faut faire la dévasation?
Ça dépend du chirurgien. Ông nói cái này hoàn toàn phụ thuộc vào phẫu thuật viên. C'est surtout si la dilatation elle s'aggrave. Si la dilatation elle s'aggrave, et que aussi il faut tenir compte de l'état clinique de l'enfant. Si l'enfant il va pas bien, il faut essayer la dérivation. S'il va bien malgré la dilatation, on surveille. Cái này thì là tùy thuộc vào phẫu thuật viên và phụ thuộc vào triệu chứng lâm sàng của đứa trẻ. Nếu mà bác sĩ nhi khoa mà thấy tình trạng lâm sàng của đứa trẻ nó nặng thì cần phải là dẫn lưu. Et comment on fait la mesure? Il y a plein de techniques différentes. Oui. Il faut faire toujours la même. Il faut choisir une technique et après faire toujours la même chose. Ici on mesure. Par exemple. Mình có hỏi là có cái cách nào đo để xác định được là giãn não thất không, thì ông nói là tùy thuộc vào cái kỹ thuật của mình đo, và khi mà so sánh thì luôn luôn phải chọn cái kỹ thuật cùng một kỹ thuật. On peut mesurer les cordes frontales au niveau des trous de Monroe. Souvent on peut voir les trous de Monroe ici. Donc, là où on voit les trous de Monroe, on mesure les cordes frontales. Là où le diamètre est le plus large. Thường là ta sẽ đo ở cái mặt phẳng đi qua cái lỗ Monroe hai bên này, đo từ bên đây sang bên đây. Khi mà kích thước nó tăng lên thì là giãn. Ici on mesure depuis là jusqu'à là. Non, on mesure les deux en même temps. Oui, moi je mesure tout. Et on fait comme on veut. Et comment, combien de millimètres pour dire c'est la dilatation? Il n'y a pas de valeur normale. Moi j'aime pas les chiffres. Les chiffres, c'est des sources d'erreur. Un enfant qui a une petite tête, s'il a les ventricules juste un peu larges, c'est pas normal. Un enfant qui a une grosse tête, la même valeur, c'est normal. Enfin, faut se méfier des chiffres. Mình có nói là ở đây thì mình hay đo từ cái bờ trong của cái vách trong suốt để đi ra phía ngoài của cái sừng trán này. Nhưng ông nói là phải đo cả từ đây sang đây, hai bên. Và mình có hỏi là chỉ số bao nhiêu thì nói là giãn không, thì ông nói là không có con số nào là chỉ số bình thường, mà cái này nó tùy thuộc vào lứa tuổi của đứa trẻ. Khi mà cái đo này nó so tương ứng với cái chu vi và cái kích thước ngang của cái não này thì nó giảm thì chứng tỏ là cái giãn nhiều. Và ông không thích các con số. Si vous faites de l'échographie transfontanellaire, vous verrez très vite ce qui est normal et pas normal. Vous en faites 20, un jour vous êtes à l'échographie, tous les enfants qui passent, vous faites le TF. Ça prend 1 minute, même pas 30 secondes, vous voyez tout. Et vous voyez tout de suite si c'est normal ou pas. C'est l'échographie de dépistage. Non, c'est pour vous entraîner vous. Vous ne vous le dites pas. On voit un enfant, douleur abdominale, invagination, je ne sais pas quoi. On ne cherche rien, il a la diarrhée. Vous faites l'échographie transfontanellaire. Ça prend 1 minute. Ông nói là thực ra là siêu âm thóp phải là rất nhanh thôi, 30 giây đến 1 phút thôi là có thể tầm soát được tất cả. Pourquoi vous avez peur de poser la sonde sur la tête? Vous n'avez pas peur de poser sur le ventre? C'est simple, hein, c'est pas compliqué l'échographie transfontanellaire. Pourquoi ça vous fait peur? On n'a pas peur, mais on n'a pas de... On pratique pas beaucoup. Il faut, c'est de votre faute. Que les radiologues... Il ne faut pas tout laisser au pédiatre. Ông nói là không nên sợ hãi khi mà đặt đầu dầu lên làm siêu âm qua thóp, nó rất đơn giản thôi. Các bạn có câu hỏi gì nữa không nhỉ?